Có một vị Sajini viết như thế này: Bạch thầy, con thường thực tập và chấp nhận các thành phần trong tăng thân. Họ như thế nào thì con chấp nhận như thế đó. Con không có đòi hỏi họ phải như thế này hay như thế kia. Con mới chơi với họ. Con mới công nhận họ là một thành phần của tăng thân. Và khi mà con làm được như vậy thì con thấy hạnh phúc nó tràn trề ở trong con. Thì vị Sajini đó tuy là còn nhỏ tuổi, nhưng mà đã cung cấp cho chúng ta một cái thấy rất là cao viễn. Và có thể một số các vị thọ giới lớn cũng không thấy được và cũng không làm được, cũng chưa thấy được, chưa làm được. Tại vì khi mà mình đối diện với một sư anh hay là một sư chị hay là một sư em, và mình nói sư anh như vậy thì mình chấp nhận sư anh như vậy, sư em như vậy thì mình chấp nhận sư em như vậy, sư chị như vậy thì mình chấp nhận sư chị như vậy. Thì tự nhiên một cái niềm hạnh phúc nó trào dâng lên, một cái sự an bình nó trào dâng lên, và mình thấy rất là hạnh phúc. Còn nếu mình nhìn bằng con mắt phê phán, critical eyes, thì mình thấy có khuyết điểm nơi người này, có khuyết điểm nơi người kia, có khuyết điểm nơi người nọ. Mình muốn người này phải như thế này, người kia phải như thế kia, người nọ như thế nọ, thì mình mới có một cái tăng thân toàn bích được. Và nếu mình như vậy thì mình không có hạnh phúc. Rõ ràng là mình không có thể có hạnh phúc được. Cái hạnh phúc rất là đơn giản. Cái hạnh phúc nó ở đó, chứ không phải là phải đi tìm xa ở trong không gian và trong thời gian. Cái hạnh phúc là biết nhìn và phải chấp nhận cái người kia như là người kia trước đã. Tại vì khi mà mình nhìn người ta như vậy thì người ta cũng có thể nhìn mình như vậy, và người ta cũng đòi hỏi mình phải thay đổi, thì người ta mới chấp nhận mình là một sư em hay là một sư chị hay là một sư anh. Thì mình thật sự không thể nào có hạnh phúc được. Và có những người còn rất nhỏ tuổi nhưng mà đã làm được những cái điều như vậy, thì đó là một cái chuyện có thể đem lại cho thầy rất nhiều hạnh phúc. Có một vị khác nói là: thưa thầy, con biết là mỗi người có cái khuyết điểm, nhưng mà con cũng biết rằng mỗi người có cái ưu điểm. Và con có chánh niệm là mỗi người đều có cái phần hoa của họ, và con phải thấy. Vì vậy cho nên trong thiền quán, con nhìn rõ ở trong người đó, con thấy người đó có những cái gì dễ thương, có những cái gì hay mà mình có thể tán thưởng, mình có thể học hỏi được. Và con tìm ra rằng là không có người nào mà không có những cái dễ thương, không có những đức dễ thương, không có những cái hay, những cái tích cực. Và do con thấy được cái yếu tố hoa ở trong họ, cho nên con rất có hạnh phúc. Và con không có khuynh hướng chê bai những cái yếu tố rác ở trong họ nữa. Con nghĩ rằng những người đó phải có cơ hội, phải có thời gian để cho họ chuyển hóa những cái phần rác của họ. Trong khi nếu con không có thấy được cái phần hoa của họ thì con thiệt thòi. Nói như vậy là có tuệ giác, nói như vậy là có sự khôn khéo. Và tùy theo con mắt của mình nhìn mà mình có hạnh phúc hay là không có hạnh phúc mà thôi.